Nếu ai đó hỏi Trung Quốc có bao nhiêu tỉnh thì câu trả lời nghe chừng rất đơn giản. Hiện có 22 tỉnh do Trung Quốc quản lý và một tỉnh được tuyên bố chủ quyền nhưng không quản lý, đó là Đài Loan. Cộng với 5 khu hành chính tự trị, 4 thành phố trực thuộc Trung ương và 2 đặc khu hành chính. Như vậy là 33 đơn vị hành chính cấp tỉnh nếu tính thực tế và 34 nếu tính cả Đài Loan, vùng mà Trung Quốc vẫn coi là một phần lãnh thổ của mình. Nhưng nghĩ sâu xa chúng ta mới thấy rằng một đất nước rộng lớn hơn 9,6 triệu km vuông, lớn khoảng gấp 30 lần Việt Nam nhưng lại chỉ có hơn 20 tỉnh và nếu tính tổng cộng các đơn vị cấp tỉnh là hơn 30 đơn vị cấp tỉnh. Tại sao Trung Quốc lại ít tỉnh như vậy và mỗi tỉnh họ thực chất lớn cỡ nào, đông cỡ nào, được quản lý ra sao? Hãy nói về đơn vị cấp tỉnh tại Trung Quốc. Từ thời cổ đại, người Trung Hoa đã phải đối mặt với một vấn đề. Đất nước thì quá rộng, dân cư thì quá đông, địa hình thì quá đa dạng. Nếu chỉ ngồi ở kinh đô mà điều hành hết thì chẳng khác gì cố ngăn chặn cả một biển người chỉ bằng một sợi dây thừng hoặc bằng một lời nói. Vì thế, từ thời Tần Thủy Hoàng thống nhất lục quốc vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, Trung Quốc đã phải phân chia đất nước thành các quận và huyện để dễ cai trị. Và hồi ấy thì khái niệm tỉnh chưa xuất hiện. Mãi đến đời nhà Nguyên, triều đại do người Mông Cổ lập ra mới có sự thay đổi mang tính cách mạng. Họ chia đất nước thành các hành tỉnh, nghĩa là tỉnh hành chính để quản lý một vùng rộng lớn. Từ đó, khái niệm tỉnh ra đời và tồn tại cho đến ngày nay. Từ tỉnh ở trong tiếng Hán vốn có nghĩa là giảm tải hoặc xem xét, ám chỉ việc triều đình trung ương giảm tải quyền lực xuống cho địa phương để bớt gánh nặng quản lý. Cái cách họ gọi cũng rất hợp lý, vì mỗi tỉnh thật ra là một bộ máy chính quyền thu nhỏ, có người đứng đầu, có ngân sách nhưng vẫn phải chịu sự kiểm soát của trung ương. Nếu nhìn vào bản đồ, Trung Quốc hiện nay được chia thành 4 loại đơn vị hành chính cấp tỉnh. Đầu tiên là tỉnh theo tên gọi bình thường là 22 tỉnh, nếu mà tính cả Đài Loan là 23. 5 khu tự trị, 4 thành phố trực thuộc Trung ương và 2 đặc khu hành chính là Hồng Kông và Macau. Tổng cộng là 33 hoặc 34 đơn vị tùy cách tính. Nghe qua thì tưởng nhiều, nhưng mà nếu chia diện tích cả nước ra thì trung bình mỗi tỉnh của Trung Quốc rộng đến khoảng 290.000 km vuông. Đây là đang tính trung bình và cái diện tích trung bình các tỉnh của Trung Quốc thì kém Việt Nam không quá nhiều. Diện tích trung bình các tỉnh của Trung Quốc lớn hơn cả diện tích của Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland. Nói một cách dễ hiểu, mỗi tỉnh của Trung Quốc to bằng cỡ một quốc gia ở châu Âu. Thậm chí có những tỉnh khổng lồ đến mức đủ để chứa rất nhiều quốc gia khác. Ví dụ như là Tân Cương, đơn vị hành chính cấp tỉnh lớn nhất của Trung Quốc, rộng hơn 1,6 triệu km vuông, tức là bằng cả khu vực Tây Âu. Ngược lại, một tỉnh nhỏ như là Hải Nam, diện tích chỉ khoảng 34.000 km vuông nhưng cũng đã lớn hơn cả diện tích của nước Bỉ. Còn các thành phố trực thuộc Trung ương như là Thượng Hải hay Bắc Kinh thì rất nhỏ trên bản đồ, nhưng lại là những siêu đô thị vài chục triệu dân tầm cỡ thế giới. Đó là tính về diện tích trung bình, còn về dân số trung bình thì mỗi tỉnh của Trung Quốc có dân số trung bình khoảng 42 triệu người, tức là bằng hơn 40% dân số của Việt Nam. Và dân số trung bình của một đơn vị hành chính cấp tỉnh Trung Quốc tương đương với dân số của Canada, đất nước lớn thứ 2 trên thế giới. Tức là diện tích của Canada chỉ sau nước Nga, nhưng mà dân số trung bình thì chỉ bằng một tỉnh trung bình của Trung Quốc. Còn nói về tỉnh đông dân nhất của Trung Quốc là Quảng Đông. Quảng Đông có dân số gần 130 triệu người, thì lớn hơn dân số nước ta khoảng 30 triệu người, lớn hơn dân số của nước Nhật. Và nếu đứng riêng thì Quảng top 10 quốc gia dân số lớn nhất trên thế giới. Nhưng sự phân bố dân cư của các tỉnh lại cực kỳ chênh lệch. Ở phía Đông và Đông Nam, đó là những nơi ven biển, những nơi có địa hình tương đối dễ sống và trù phú, thì những tỉnh như là Quảng Đông, Giang Tô, Chiết Giang hay là Sơn Đông lúc nào cũng chật kín người, nhà cửa san sát, xe cộ đông đúc. Trong khi ở phía Tây, đó là vùng núi của Trung Quốc, những nơi như là Tây Tạng, Thanh Hải hay là Tân Cương lại mênh mông hoang vắng, đi cả chục cây số có khi mới gặp được một thị trấn nhỏ, và nếu may mắn thì gặp được một vài người trên hành trình của mình. Ví dụ, Tây Tạng là một đơn vị hành chính cấp tỉnh, dân số chưa đầy 4 triệu người, tức là dân số chưa bằng tỉnh Thanh Hóa của Việt Nam. Chênh lệch này cho thấy Trung Quốc là một đất nước rất mất cân đối. Một bên là đô thị hóa cao, một bên thì vẫn còn nhiều nét nguyên sơ. Càng đi sâu, người ta càng thấy sự khác biệt vùng miền ở Trung Quốc. Vùng Đông là vùng giàu nhất, nơi tập trung công nghiệp, cảng biển và xuất khẩu. Quảng Đông, Giang Tô, Chiết Giang, Sơn Đông là đầu tàu của nền kinh tế. Người dân ở đây năng động, giỏi buôn bán, những thành phố thì hiện đại, sầm uất. Vùng miền núi phía Tây thì ngược lại, Tân Cương, Tây Tạng, Thanh Hải, Cam Túc, đất rộng, người thưa, tài nguyên nhiều nhưng kinh tế chậm phát triển. Miền Bắc thì lại có khí hậu khắc nghiệt, công nghiệp nặng phát triển, bởi vì miền Bắc nhiều tài nguyên liên quan đến công nghiệp nặng.
trong khi miền Nam thì nhiệt đới, thiên về nông nghiệp và du lịch. Mỗi tỉnh ở Trung Quốc là một bức tranh riêng với bản sắc và cách sống rất khác nhau, nhưng tất cả đều nằm trong một guồng máy. Thế mới có chuyện người ở tỉnh nọ và tỉnh kia nếu mà nói tiếng địa phương thì có khi không hiểu được nhau mà phải viết ra bằng tiếng Hán. Thủ phủ của các tỉnh tại Trung Quốc cũng đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Quảng Châu là trái tim kinh tế miền Nam, Thành Đô là trung tâm của miền Tây, Vũ Hán là nút giao thông chiến lược giữa Bắc và Nam, Tây An là cố đô mang tính lịch sử văn hóa. Mỗi nơi này không chỉ là trung tâm hành chính mà còn là đầu não kinh tế của cả một vùng. Nếu nhìn từ trên cao, Trung Quốc giống như một mạng lưới khổng lồ, gần trăm đô thị lớn nhỏ nối với nhau bằng cao tốc, tàu cao tốc, những đường hàng không, tất cả đều hướng về Bắc Kinh như một trung tâm điều phối. Với các tỉnh như vậy thì Trung Quốc quản lý như thế nào? Thứ nhất là ranh giới các tỉnh của Trung Quốc đã hình thành từ hàng trăm năm trước, gắn với địa lý và văn hóa. Tên gọi của nhiều tỉnh cũng phản ánh chính vùng đất đó. Ví dụ, Hồ Bắc có nghĩa là phía Bắc của Hồ Động Đình, hồ nổi tiếng của Trung Quốc. Hồ Nam có nghĩa là phía Nam của Hồ Động Đình. Giang Tô là sự kết hợp giữa Giang Ninh và Tô Châu. Còn Chiết Giang là con sông uốn lượn chảy qua Hàng Châu. Mỗi tỉnh đều có lịch sử, ngôn ngữ, ẩm thực và bản sắc văn hóa riêng. Nếu mà chia nhỏ thêm nữa thì chẳng khác nào xóa nhòa đi cội nguồn văn hóa tại Trung Quốc. Người dân địa phương chắc chắn sẽ phản đối vì với họ, tỉnh không chỉ là ranh giới hành chính mà là quê hương, là bản sắc. Thứ hai, Trung Quốc là một nhà nước tập quyền mạnh, nơi mà chính phủ trung ương nắm quyền kiểm soát tối đa. Nếu bây giờ mà Trung Quốc chia thành 50 hay 60 tỉnh, quyền lực sẽ bị phân tán, địa phương sẽ dễ mạnh lên và địa phương mạnh lên thì trung ương lại khó kiểm soát. Lịch sử Trung Quốc đã từng chứng kiến nhiều thời kỳ chia cắt, loạn lạc như thời Xuân Thu Chiến Quốc hay là thời Ngũ Đại Thập Quốc, khi mà những vùng mạnh lên và họ tự xưng làm vua. Vì vậy các triều đại sau này, kể cả là nhà nước Trung Quốc hiện đại, đều rất sợ việc bị phân quyền quá mức. Giữ số lượng tỉnh vừa đủ nhưng mỗi tỉnh lớn lại có hệ thống đảng lãnh đạo thống nhất sẽ giúp trung ương dễ điều hành và những chỉ thị từ trên xuống được thực hiện một cách nghiêm chỉnh. Thứ ba, Trung Quốc đã có hệ thống hành chính tầng nấc khổng lồ từ trên xuống dưới. Dưới cấp tỉnh là hơn 300 thành phố cấp địa khu, rồi dưới nữa là hơn 2.800 huyện, hàng chục nghìn cấp trấn rồi còn nhỏ hơn nữa. Mỗi cấp đều có chính quyền và đảng ủy riêng. Vì thế Trung ương chẳng cần phải chia thêm những tỉnh mới làm gì. Một mệnh lệnh từ Trung ương có thể đi qua mấy tầng nấc, tới tận những bản xa xôi ở Tân Cương, Tây Tạng, nhanh và chặt chẽ đến mức đáng kể. Thế nên các tỉnh của Trung Quốc tương đối lớn, không chỉ lớn về diện tích như ta đã nói, không chỉ lớn về dân số như ta đã nói, mà còn lớn cả về kinh tế, bởi vì họ có đầy đủ những tố chất, đầy đủ những thứ để mà phát triển cực mạnh. Ví dụ như là tỉnh Quảng Đông thì có GDP khoảng 2.000 tỷ đô la Mỹ, tương đương với cả đất nước Hàn Quốc. Ngay cả một thành phố như là Bắc Kinh, GDP cũng tương ứng với một quốc gia tại phương Tây. Còn Thượng Hải nếu tách riêng thì GDP cũng đâu đó tiệm cận top 10 nền kinh tế lớn nhất thế giới. Mỗi tỉnh đều có hàng chục triệu người, có nền công nghiệp, có nông nghiệp, có thương mại, có dịch vụ hoàn chỉnh. Trung Quốc đã kiểm soát những tỉnh đó bằng cách nào? Câu trả lời đó là hệ thống cực kỳ chặt chẽ. Thêm vào đó thì Trung ương nắm ngân sách và kế hoạch phát triển. Dù mỗi tỉnh thì vẫn có ngân sách riêng, nhưng những dự án lớn như là cao tốc, tàu điện, sân bay hay những nhà máy điện đều phải được nhà nước phê duyệt. Bằng cách này Trung ương sẽ kiểm soát hầu hết những nguồn lực lớn. Ngoài ra còn có Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương, đây chính là mắt thần chống tham nhũng, thường xuyên cử thanh tra đi khắp nơi. Nhờ cơ chế phía trên kiểm soát phía dưới, Trung ương vừa cho phép tỉnh tự vận hành, vừa luôn giữ sợi dây nắm chặt ở trong tay. Điều khiến thế giới nể phục là dù các tỉnh của họ rộng lớn như thế, dân thì đông như thế, kinh tế thì lớn mạnh như thế, nhưng Trung Quốc vẫn vận hành một cách trơn tru. Một đất nước hơn 1,4 tỷ dân mà Trung ương vẫn nắm được từng con số, từng kế hoạch, từng tuyến đường sắt đang thi công. Chỉ cần ở thủ đô ra lệnh, hàng loạt tỉnh cùng khởi công cao tốc, mở chiến dịch chống ô nhiễm hay là xây nhà máy điện mặt trời cùng một lúc. Guồng máy hành chính ấy vận hành một cách tầng tầng lớp lớp nhưng lại cực kỳ trơn tru. Và đó chính là lý do họ không cần nhiều tỉnh hơn nữa, không cần phải chia nhỏ hơn nữa. Vì họ đã có sẵn một hệ thống dày đặc ở phía dưới, được kiểm soát bằng công nghệ, bằng ngân sách và bằng những công cụ khác. Không quá nhiều tỉnh, nhưng quan trọng mỗi tỉnh đều rất mạnh, ít đầu mối, và mỗi đầu mối đều là một cỗ máy khổng lồ. Vì vậy, dù Trung Quốc chỉ có hơn 30 đơn vị hành chính cấp tỉnh, nhưng như thế với họ là đủ. Mỗi nơi có hàng chục triệu con người, thậm chí là có hơn 100 triệu con người, có bản sắc, có nền kinh tế riêng, đều vận hành nhịp nhàng trong một tổng thể khổng lồ. Đó là cách mà Trung Quốc, đất nước hơn 1,4 tỷ dân, từng là lớn nhất trên thế giới về mặt dân số, vẫn quản lý được như một cơ thể duy nhất dù diện tích bằng gần cả châu Âu. Và có lẽ chính điều đó đã tạo ra sức mạnh hành chính nổi tiếng của Trung Quốc.
Rộng thì rộng, đông thì đông, nhưng vẫn chỉ có một đầu mối, đó là Bắc Kinh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.